hữu ích tiếp theo nhé. Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Đời là Vô Thường. Các tập trước, chúng ta đã cùng nhau đi qua 3 bài học lớn của đời người mà ai cũng phải trải qua. Chúng ta đã nói về cái chết rằng đó không phải điều đáng sợ, mà là một lời nhắc giúp tâm ta mạnh mẽ, biết đối diện với sinh tử bằng sự an lạc và vững chãi. Chúng ta đã nói về mật mát về nỗi đau khi người thân rời xa, và rằng hiểu được vô thường của mỗi cuộc gặp gỡ sẽ giúp ta yêu thương trọn vẹn hơn trong hiện tại. Rồi chúng ta nói về cô đơn, học cách đối diện với chính mình và biến sự cô đơn ấy thành phước lành nuôi dưỡng tâm hồn. Và trong tập này, chúng ta sẽ đi sâu hơn về giáo lý cốt lõi và quan trọng nhất của đạo Phật. Vô thường. Khi chúng ta nói về vô thường, tất cả mọi thứ xung quanh với chúng ta, những gì ta có thể thấy, nghe và cảm nhận, đều có một bản chất chung. Đó là chúng đều chịu sự thay đổi. Đây là bản chất mà mọi sự vật xung quanh ta đều chia sẻ. Từ vật nhỏ nhất cho đến sự vật lớn nhất trên thế giới này, tất cả đều chịu sự thay đổi và luôn luôn trong tiến trình thay đổi. Không có gì ổn định vĩnh viễn trong cuộc sống này. Thông thường, khi chúng ta nhìn nhận, điều đó có vẻ như là một hiện tượng và quá trình rất dễ nhận biết. Nhưng hãy nói như thế này cho dễ hiểu. Giả sử ở đây có một chiếc cốc. Nếu tôi hỏi bạn, làm thế nào để chiếc cốc này trở nên vô thường? Bạn có thể trả lời, khi nó rơi xuống và vỡ tan, nó trở nên vô thường. Vâng, đó là một cách hiểu, một cách nhận biết về sự vô thường. Nhưng nếu nhìn kỹ hơn, ngay cả trước khi nó vỡ, chiếc cốc ấy đã luôn ở trong tiến trình thay đổi rồi. Bởi vì, nếu nhìn bằng con mắt của khoa học, ta sẽ thấy chiếc cốc này ban đầu chỉ là cát. Qua nhiệt độ, áp lực và bàn tay con người, cát được nung chảy, biến hình, rồi trở thành chiếc cốc sáng trong mà ta đang cầm. Rồi một ngày khi nó rơi xuống và vỡ tan, nó không hề mất đi, mà trở lại hình dạng ban đầu những mảnh vụn. Và nếu được tái chế, nó lại có thể trở thành một chiếc cốc khác hay một vật khác trong đời sống. Đó chính là dòng chảy của vô thường. Không có gì biến mất, chỉ là thay đổi hình dạng. Từ cát thành cốc, từ cốc lại về cát. Nếu ta nhìn cuộc đời bằng đôi mắt ấy, ta sẽ thấy mọi vật, mọi người, và cả chính ta, đều đang ở trong một chu kỳ thay đổi không ngừng, nhưng chưa bao giờ thật sự mất đi. Đó là vẻ đẹp của vô thường. Nó dạy ta buông xả, và cũng dạy ta trân trọng từng giây phút được hiện hữu. Nhưng điều mà Đức Phật muốn nói đến về bản chất của vô thường là một sự vô thường sâu sắc hơn rất nhiều so với cách ta thường nghĩ. Đức Phật nói rằng, cảm xúc, suy nghĩ, nhận thức và cách ta nhìn nhận về chiếc cốc này cũng vô thường. Chúng liên tục thay đổi. Và sự vô thường đó đang diễn ra ngay lúc này. Ví dụ như, giờ bạn thấy chiếc cốc này có vẻ ổn định, nó không thay đổi, không vỡ và vẫn đang ở đó. Nhưng tư tưởng, cảm xúc và nhận thức của ta về nó đang liên tục thay đổi ngay bây giờ, ngay tại đây. Để hiểu được dạng vô thường vi tế như vậy là điều rất khó. Và đó là lý do vì sao chúng ta cần thực hành thiền định và tu tập tâm linh để có thể nhận ra điều đó. Vậy làm thế nào để chúng ta nhận biết và thể nghiệm được bản chất vô thường này? Đức Phật dạy rằng, bước đầu tiên là làm chậm lại và trở nên tỉnh thức. Khi hiểu được vô thường, ta sẽ thấy rõ hơn mọi điều trong đời đều có điểm khởi đầu và kết thúc. Cái chết không còn là điều đáng sợ, mà chỉ là một sự chuyển tiếp của dòng sống. Mất mát không còn là vết thương không bao giờ lành, mà là lời nhạc, hãy yêu thương trọn vẹn khi còn có thể. Và cả nỗi cô đơn cũng chỉ là một cơn sóng nhỏ trong biển tâm đang đổi thay từng phút. Nếu ta chịu lặng lại, ta sẽ thấy phía sau mới biến động ấy vẫn có một không gian tĩnh lặng, sáng trong, nơi tâm an trú, nơi ta nhìn mới thay đổi mà không còn bị cuốn đi. Đó chính là sức mạnh của trí tuệ tỉnh thức. Nam Mô A Di Đà Phật. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh
để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.